Xin chào các bạn. Đậu ván thì nấu chè nước hoặc là bỏ tinh bột vô khuấy đặc lại thành chè đặc. Nhưng mà hôm nay thì mình nấu vừa là nước vừa đặc, lạ miệng, đẹp mắt và cũng dễ ăn. Bây giờ thì mình mời các bạn theo dõi cách làm của mình. Mình sẽ xài là 300g đậu ván khô. Mình không có ngâm gì hết, mình nấu nước sôi lên, khoảng 3 cốc nước. Sôi lên rồi mình bỏ đậu ván vô, mình luộc khoảng 20 phút. Luộc này thì bạn thấy cái nước nó đen thùi lùi, nó cũng ảnh hưởng tới cái hạt đậu ở phía trong. Thì mình để cho đến khi mà cái nước nó hơi nguội rồi thì mình lấy, mình lột vỏ nó ra. Khi lột vỏ thì mình chỉ bóp cái phần đen đen đó rồi mình bấm nó tuột ra. Phải làm từng hột như vậy. Sau khi mà lột vỏ xong thì mình xả rửa lại cho sạch. Rồi mình cũng nấu lại 3 cốc nước khác. 3 cốc nước thì cỡ khoảng chừng 750g nước á. Cho nó sôi lên rồi mình bỏ đậu ván vô, mình nấu chín. Lần này cái nước này là mình lấy mình nấu chè luôn á. Mình không bỏ nữa. Mình sẽ cho vô là 1/4 muỗng muối, muỗng cà phê. Nấu này thì bạn không có thể ở theo cái thời gian nhất định. Bạn phải canh chừng cho đến khi nào mà hạt đậu của mình vừa chín tới là mình bỏ đường vô. Nếu mà bạn nấu mà lâu quá thì hạt đậu nó sẽ bị nát vụn. Còn nếu mà bạn nấu mà chưa chín bỏ đường vô là hạt đậu nó sẽ bị cứng lại. Thành ra cái này thì các bạn phải canh chừng thôi, tùy theo lửa lớn lửa nhỏ. Mình nấu thì cái nồi Instant Pot này thì cũng giống như cái bếp thường thôi, mình nấu cho nó sôi riu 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 như vậy. Rồi bây giờ thì mình bóp thử, mình thấy nó mềm rồi đó, mình bóp rồi mình thấy nó nát ra dễ dàng như vậy thì mình bắt đầu mình bỏ đường vô. Với cái số lượng nước này, với cái số lượng đường này thì mình thấy nó hơi ngọt á. Bạn có thể gia giảm tùy theo cái khẩu vị của gia đình bạn. Sau khi bỏ đường vô rồi thì mình cũng nấu cho đến khi mà mình thấy nó sôi trở lại, đường nó thấm vào đậu. Mình lấy cái nắp này nó hơi to thành ra nó tràm như vậy. Mình sẽ xài là 200 viên bột lọc này, còn gọi là boba đó. Cái màu đỏ này là mình xài cranberry. Mình cho vô cỡ 1 muỗng canh đường. 2 muỗng vung này thì tương đương với 1 muỗng canh đường, để cho nó rời ra và nó thấm đường. Công thức làm thì mình để phần cuối video, chứ còn mình làm là số lượng gấp đôi, mình chỉ xài 1/2 thôi. Lát mình sẽ để phần cuối video, các bạn muốn thì coi thêm, còn không thì mua boba hoặc là không bỏ cũng được. Bây giờ mình bỏ những cái viên mà gọi là trân châu boba, hoặc là ở quê mình thì gọi viên bột lọc thôi, bột lọc vào viên lại. Mình bỏ vô, đường bỏ rồi. Bây giờ thì mình bỏ cái viên bột lọc vô cho nó thấm đường, mình nấu nó sôi trở lại. Cho nó thấm đường rồi thì mình bỏ vô cỡ 1 muỗng cà phê vani. Bạn có thể xài vani nước, vani bột hay gì cũng tùy các bạn. Excuse me. Mình cho vô là 200g nước cốt dừa. Cái lon nước cốt dừa này mình mua ở Costco. Nước dừa thì mình không có nấu lâu, nhưng mình chỉ cần bỏ vô rồi mình khuấy cho nó đều. Rồi đến khi nó vừa sôi lại là mình tắt lửa, là coi như là chín rồi, nghĩa là cái tất cả đậu cũng đã chín nè, còn viên bột lọc nó cũng đã chín. Nước đường thì sôi lên để cho nó thấm ra một chút thôi. Bây giờ thì nó chín rồi thì mình lấy ra. Bạn có thể, đây là cách đặc biệt của cách nấu chè này, bạn có thể ăn như chè lỏng, là bạn có thể đập đá bỏ vô. Ví dụ mùa đông thì mình khỏi cần mình ăn như vậy, là nó hẩm nóng cũng được. Còn mùa hè bạn có thể đập đá bỏ vô, bào đá bỏ vô, hoặc là kem hay gì, hoặc là ăn như đặc, ăn nóng ăn lạnh, ăn kiểu gì cũng được. Mình nấu nước dừa vậy cái tự nó đóng lên một cái ván ở trên một lớp dày dừa, nó đóng lại á. Rồi
ăn theo cái kiểu như vừa lỏng vừa đặc á. Mình thay vì khuấy tinh bột thì mình vò viên lại, mình ăn cái này, cái viên tinh bột mình nhai cái là nó dẻo, nó thơm. Rồi đó, đây là cách nấu mình ăn thấy rất là hợp lý, nó ngon lắm. Viên bột lọc, nhưng mà cách nấu bột lọc mình để phần cuối video. Nấu phải cho chín, nếu mà bạn nấu bột lọc mà nó chưa chín á, mình nấu bỏ đường vô cũng sống lại, ăn cái cục ở giữa nó sượng nha. Nó cũng giống như đậu ván vậy thôi, nấu cái gì cũng phải rất là chín trước khi mình bỏ đường vô. Bạn thấy cái nấu cách mà luộc đậu không có ngâm, không có cần rửa, bỏ vô thẳng nấu luộc xong á, cái viên đậu á nó còn nguyên à. Mà tại vì nó thấm đen đen á, nó khi mà nấu lâu quá cái màng gọi là cái ở trong cái vỏ hột đậu ván có cục đen đen đó, nó thấm ra, nó làm cái hạt đậu mình bị đen. Cho nên nếu mà các bạn nấu á, mà thấy nước gần đen, tắt lửa đi. Khi mình luộc á, chỉ cần nó nở cái vỏ ra để mình lột được thôi. Rồi bây giờ bạn nhìn là mình ăn với đậu phụng, bạn có thể bỏ kem vô cũng được. Rồi bây giờ thì mình đi vào cái phần mà chè thì đã xong rồi. Bây giờ mình qua cái phần nấu để làm cái viên bột lọc đó. Mình xài số lượng bột thì mình xài gấp đôi, nhưng mà mình cho bạn một nửa thôi, bởi vì mình chỉ xài một nửa cho cái công thức nấu chè. Thì mình đưa ra là 120g bột năng với lại 100g nước cranberry. Cái nước này á, thì mình lấy mấy cái trái berry rồi mình xay nó ra, mình lấy nước đó, mà nước phải nước sôi nha. Ngâm với bột lọc này nước phải sôi, là mình bỏ vô microwave cái nước mà 100g nước cranberry này, mình bỏ vô microwave 1 phút rưỡi 2 phút gì đó, cho đến khi bạn thấy nó sôi lên thì bạn bỏ vô bột. Mà đổ thì đổ từ từ, mình đổ hình như là mình nấu chưa được sôi lắm, cho nên cái bột của mình nó hơi bị chảy, chứ nó không có. Đây cũng là một cái chỗ sai, nhưng mà cũng cứu vãn được. Nó hơi là không có được tròn trịa, nhưng mà cũng không đến nỗi sao. Cho nên các bạn lưu ý cái phần mình làm sai này thì các bạn phải nấu nước thiệt sôi và đổ vô từ từ mà khuấy liên tục liền. Của mình thì nó hơi bị chảy bột, nhưng mà chưa đến nỗi mà không có vò viên được. Mình dùng tay mình nhồi nó một lúc cho nó đều, đến khi nào mà không còn bột màu trắng nữa thì mình đem ra bàn, mình ép nó xuống thành một cái miếng hình chữ nhật như vậy. Rồi mình cắt nó ra. Mình cắt như vậy á, thì nó cũng hơi to. Nếu mà các bạn có công á, thì các bạn có thể cắt viên nhỏ hơn, thì mình ăn cái chè mình nó ngon hơn. Viên nhỏ thì nó thấm đường nhiều hơn, với lại mình được nhiều viên á. Cái mình làm viên lớn này thì mình ăn một cục này á, thì nó hơi to. Nó cứ cắt cái rồi mình bò lại. Nếu mà bạn có sẵn cái nồi nước sôi thì bỏ nó vô luôn cũng được. Này là mình luộc nó chín trước khi mình nấu chè, cho nên các bạn có thể luộc nó rồi mình chia nửa ra, một nửa mình nấu chè, rồi một nửa mình sẽ bỏ đông lạnh. Với cái số lượng mà 120g bột năng thì bạn nấu cho đủ cái nồi chè, khỏi cần chia đôi nha. Bây giờ thì cũng 3 cốc nước, mình nấu nó sôi lên rồi mình mới bỏ viên vô. Các bạn thấy lần đầu tiên á, mình bỏ thẳng vô thì mấy cái viên đó nó bị dính dưới cái đáy nồi á. Mình dùng cái spatula mình đẩy nó thì mấy cái viên nó bị méo hết. Thành ra mình phải bỏ vô cái vá như vậy. Mình để mình bỏ nó nằm ở phía trên, nó dính ở trên cái vá, rồi mình phải đẩy nó xuống thì cái hạt nó không có bị dính dưới đáy nồi. Đó, mình bỏ ra từ trên nó lăn xuống. Những cái mẹo nhỏ nhỏ đó giúp cho các bạn làm đẹp hơn, nhanh hơn, và bỏ qua những cái giai đoạn mà không cần thiết. Tất cả những cái công thức mình đưa ra là cái kinh nghiệm của mình, đạt tới cái ngày mình làm video là tới đó, để giảm thời gian mà cái hiệu quả nó cao hơn. Đó, mình nói lăn lên cái bột đó thì mình sẽ nấu cho nó sôi lên. Nó sôi thì cái bột nó nở thì nó sẽ nổi lên trên cao. Nó nổi lên rồi mình nấu cho nó chín.
tức là cái bột nó chín lắm á, thì nó hút nước ra, nó sẽ teo lại, nó sẽ chìm xuống ở dưới. Nhưng mà tại vì cái nồi này á, nó nhỏ á, mà nó nổi lên, nó thành ra nó không có chìm nổi, tại vì nó vớt ra nước lạnh rồi nó mới chìm. Mà bạn nhớ nấu lên rồi cho nó chìm xuống, bạn mới vớt ra nha. Nó phải chín tuốt ở trong phía trong á. Cái hột này mình làm thì hơi bự. Cái thời gian mình cũng không nói, bạn chỉ tùy theo lửa lớn lửa nhỏ thế nào tùy, mà mình nhìn hiện tượng của nó thôi. Nấu nổi lên rồi nó chìm xuống thì mình mới vớt ra. Vớt ra rồi thì mình chưa xài liền, mình phải bỏ nó vô trong nước thật là lạnh để cho nó, cái lớp ngoài của nó không còn dẻo dính với nhau lại. Bây giờ thì mình chia ra làm hai, rồi mình để cho nó ráo nước, xong rồi mình trộn đường vô như là cái bước mình đã làm. Đây là những cái trái cranberry á, mình đem mình xay, thành ra mình chiếu lại cái phần xay, không cần chiếu phần xay, mình chỉ chiếu cho các bạn thấy là mình đã xay nó rồi, mình lấy cái nước đó làm màu. Còn cái nếu mà các bạn không có cranberry, nếu mà xài cranberry á thì cái vị nó hơi chua chua và hơi chát chát một chút, mà khi mình luộc mình nấu nó cũng không ảnh hưởng gì, mà nó cho mình cái màu rất là dễ thương. Đây bạn nhìn lại cái tỏi chày mình ăn cái kiểu mà vừa đặc vừa lỏng, mình bỏ thêm mấy cái hạt đậu phụng lên. Bạn có thể đập đậu phụng ra, bạn có thể bỏ kem hay là bỏ thêm nước cốt dừa hay là cái gì. Mình ăn chừng này cũng quá béo, quá bùi, quá thơm, quá bổ rồi. Thôi công thức mình chia sẻ đến đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.